Có những món đồ sinh ra chỉ để dùng vài năm rồi biến mất, nhưng cũng có những món đồ kỳ lạ đến mức trải qua vài chục năm, xã hội thay đổi, nhà cửa thay đổi, xe cộ thay đổi, quần áo thay đổi, nó vẫn nằm chễm chệ trước cửa của rất nhiều nhà người Việt Nam. Dép tổ ong là một món đồ như vậy. Một đôi dép màu trắng ngà, đầy những lỗ nhỏ li ti, nhìn chẳng có gì sang trọng. Giá hiện nay có khi chỉ vài chục nghìn đồng. Người ta có thể xỏ nó đi chợ, ra vườn, xuống bếp, vào nhà tắm, thậm chí mặc quần đùi áo ba lỗ rồi đi loanh quanh cả ngày mà vẫn thấy dép tổ ong nó rất chi là hợp. Có một thời, sở hữu một đôi dép tổ ong mới tinh là chuyện đáng tự hào. Học sinh có đôi dép mới đi khai giảng là vui cả tuần. Người lớn giữ dép rất kỹ, đi đâu bẩn về phải rửa thật sạch. Thậm chí có những ký ức được báo chí ghi lại rằng một gia đình phải bán cả chục buồng chuối mới đủ tiền mua một vài đôi dép. Vậy, một đôi dép nhìn đơn giản như vậy ra đời từ đâu? Vì sao nó lại có hàng trăm cái lỗ? Và bằng cách nào một sản phẩm bình dân lại trở thành một trong những món đồ mang tính biểu tượng nhất trong đời sống của người Việt Nam? Muốn lần theo lịch sử của dép tổ ong, chúng ta phải đi về Hải Phòng. Nơi đây từng là một trong những trung tâm công nghiệp quan trọng nhất của miền Bắc. Và cái tên thường được nhắc đến khi nói về lịch sử của dép tổ ong chính là nhà máy nhựa Thiếu Niên Tiền Phong, một cơ sở công nghiệp được thành lập từ năm 1960. Ngày nay cái tên nhựa Tiền Phong thì nhiều người sẽ nghĩ đến ống nhựa, nhưng trong những thập niên đầu, nhà máy này từng sản xuất rất nhiều loại đồ nhựa phục vụ đời sống, từ vật dụng gia đình cho đến các sản phẩm phục vụ quân đội. Trong điều kiện kinh tế thời đó, nhựa là một vật liệu cực kỳ quan trọng. Nó rẻ hơn nhiều loại vật liệu truyền thống, dễ dàng sản xuất hàng loạt, chịu được nước, lại có thể hình thành đủ mọi loại hình dáng. Và dép nhựa chính là một sản phẩm rất phù hợp với hoàn cảnh của Việt Nam. Các loại dép nhựa đã tồn tại từ trước. Tuy nhiên, mẫu dép có phần quai đục rất nhiều lỗ, về sau được dân gian gọi là dép tổ ong, bắt đầu trở nên phổ biến, đặc biệt khoảng giữa thập niên 1980. Các nguồn tư liệu hiện nay không hoàn toàn thống nhất về năm chính xác đầu tiên. Có nguồn nhắc năm 1985, có nguồn nói là năm 1986. Vì vậy, cách hiểu hợp lý nhất là mẫu dép tổ ong quen thuộc với người Việt bắt đầu xuất hiện và phổ biến mạnh vào giữa những năm 1980. Đây cũng là thời điểm cực kỳ đặc biệt. Việt Nam đang đứng trước cửa ngõ của công cuộc đổi mới, nền kinh tế còn gặp rất nhiều khó khăn, hàng tiêu dùng chưa phong phú. Một món đồ tưởng như bình thường như đôi dép tốt cũng có thể trở thành tài sản đáng kể của một gia đình. Và đúng lúc đó, dép tổ ong đã xuất hiện. Tại sao cái đôi dép này lại có hàng trăm cái lỗ? Nhìn một đôi dép tổ ong, thứ đập vào mắt đầu tiên tất nhiên là những cái lỗ. Nhiều người có thể nghĩ đây là trang trí chủ đích, nhưng thực ra những cái lỗ ấy chính là phần thông minh nhất trong thiết kế của đôi dép. Việt Nam là một nước nhiệt đới, thời tiết thì nóng ẩm. Mùa hè ở miền Bắc có thể nóng hơn 35 độ C, trong khi miền Nam nóng gần như quanh năm. Nếu làm một đôi dép nhựa kín hoàn toàn, bàn chân sẽ rất là bí, mồ hôi không thoát được, đi lâu thì sẽ nóng chân, gặp nước thì dép giữ nước ở bên trong. Vì thế người ta đục rất nhiều lỗ trên phần quai, không khí có thể lưu thông qua các lỗ, nước đi vào cũng thoát ra rất nhanh, đi dưới mưa xong chỉ cần dựng dép một lúc là khô. Điểm thứ hai cũng quan trọng không kém, có lỗ đồng nghĩa với việc sử dụng ít vật liệu hơn, và có lẽ đây mới là phần quan trọng nhất. Trong bối cảnh sản xuất hàng tiêu dùng với giá thành thấp, tiết kiệm được một phần nguyên liệu trên mỗi đôi dép là một chuyện rất đáng kể. Nếu một nhà máy sản xuất hàng trăm nghìn hay hàng triệu đôi, lượng vật liệu tiết kiệm cũng sẽ rất lớn. Các lỗ cũng khiến phần quai nhẹ hơn và có khả năng co giãn nhất định. Thế là một thiết kế giải quyết cùng lúc mấy bài toán, nào là thoáng hơn, nào là nhẹ hơn, nào là ít tốn vật liệu hơn và dễ thoát nước đã ra đời. Còn cái tên tổ ong thì gần như không cần giải thích nhiều. Hàng loạt lỗ nhỏ nằm sát nhau khiến người ta liên tưởng đến những ô ở trong tổ ong. Người Việt vốn có thói quen đặt tên đồ vật rất trực quan, nhìn giống cái gì thì gọi luôn theo cái đó. Thế là dép tổ ong ra đời, và cái tên dân gian ấy sống lâu hơn rất nhiều so với tên sản phẩm chính thức, dép nhựa Tiền Phong. Về màu của dép, bây giờ dép tổ ong có đủ màu, màu đen có, màu xanh có, màu nâu có, thích màu gì là làm được màu đấy. Thậm chí có những phiên bản màu sắc sặc sỡ được làm lại theo phong cách thời trang. Nhưng nếu hỏi người Việt hình dung dép tổ ong truyền thống có màu gì, phần lớn sẽ nghĩ ngay đến màu trắng đục hoặc vàng ngà. Đây gần như là màu sắc huyền thoại của đôi dép này. Các loại dép đời đầu thường được làm từ vật liệu nhựa hoặc cao su tổng hợp có màu sáng. Khi mới mua về, dép có thể khá trắng, nhưng mà đi một thời gian, dưới tác động của ánh nắng, bụi đất, bùn, mồ hôi và quá trình lão hóa của vật liệu, màu dép dần chuyển sang trắng đục hoặc vàng ngà. Thành ra cái màu cũ ấy về sau lại trở thành một màu thương hiệu của dép tổ ong. Thậm chí có một nghịch lý khá vui. Dép tổ ong mới tinh đôi khi nhìn chưa đúng chất, bằng đôi dép đã đi vài năm, hơi vàng, đế hơi mòn và quai hơi mềm.
Đó mới là phiên bản mà nhiều người nhìn thấy lập tức nhớ đến bố mình, ông mình hoặc những năm tháng tuổi thơ của chính mình. Nhưng tại sao một đôi dép bình thường lại từng là đồ đáng giá? Muốn hiểu giá trị của dép tổ ong thời đó, chúng ta không thể lấy mức sống hiện nay để nhìn ngược về quá khứ. Bây giờ một người có thể đi siêu thị, nhìn thấy hàng trăm loại giày dép khác nhau. Dép nhựa vài chục nghìn có, những loại vài trăm nghìn, giày thể thao vài triệu cũng có. Nhưng Việt Nam, những năm 1980, thậm chí là những năm sau này là một thế giới hoàn toàn khác. Hàng hóa khan hiếm, thu nhập thấp, nhiều thứ phải phân phối. Một món đồ gia dụng có thể sử dụng hàng chục năm. Quần áo thường được anh mặc xong truyền lại cho em, vá đít, vá vai, vá đủ mọi chỗ. Xe đạp là tài sản lớn, đồng hồ là món đồ quý của cả nhà. Và trong cái hoàn cảnh như vậy, dép cũng không phải là một thứ mua tùy hứng. Người ta dùng dép đến khi thực sự không thể dùng được nữa thì mới thay. Dép đứt quai thì sửa, đế bong thì tìm cách dán, mòn thì vẫn đi, chưa thủng thì vẫn chưa bỏ. Vì vậy, khi một đôi dép vẫn bền, vẫn sạch sẽ, vẫn tương đối đẹp mắt xuất hiện, nó nhanh chóng trở thành món hàng được ưa chuộng. Dép tổ ong chính là thứ đáp ứng những nhu cầu như vậy. So với nhiều loại dép cũ có chất liệu cứng, kiểu dáng thô hoặc dễ đứt, dép tổ ong có phần đế tương đối dày, quai rộng, bám chân và chịu nước tốt. Nó không sang theo nghĩa ngày nay, nhưng nó là món đồ xịn theo tiêu chuẩn của thời xưa. Và độ bền của dép tổ ong gần như trở thành huyền thoại. Nhắc đến dép tổ ong mà không nói về độ bền thì thiếu mất một nửa của câu chuyện. Cấu tạo của nó cực kỳ đơn giản. Chẳng có dây, không có khóa, không có lớp vải lót phức tạp, không có miếng da cần chăm sóc. Thành ra chẳng có thứ gì mà hỏng được. Phần lớn cấu trúc chỉ là vật liệu nhựa hoặc cao su được tạo thành khuôn, thành một sản phẩm tương đối là liền khối. Mà càng ít bộ phận thì càng ít thứ có thể hỏng. Một đôi giày hiện đại có thể gặp hàng chục vấn đề: bung keo, rách vải, đứt dây, bong đế, hỏng lớp lót. Dép tổ ong thì đơn giản hơn nhiều. Chừng nào đế chưa thủng và quai chưa gãy thì hoàn toàn còn cơ hội sử dụng. Có những đôi đi được lâu đến mức mặt đế phía dưới gần như nhẫn thín, hoa văn chống trượt biến mất, màu trắng chuyển thành vàng, phần gót mòn lệch theo đúng dáng đi của chủ nhân, nhưng người ta vẫn xỏ. Chính độ bền ấy khiến dép tổ ong trở thành một món đồ cực kỳ hợp với một thời mà tiêu chí quan trọng nhất phải là bền, chứ chưa nói đến là thời trang hay là một cái gì đó. Có một sự trùng hợp rất đáng chú ý. Khoảng thời gian dép tổ ong bắt đầu xuất hiện cũng gần giai đoạn Việt Nam tiến hành đổi mới. Sau đổi mới, hoạt động sản xuất hàng tiêu dùng phát triển mạnh hơn. Các cơ sở sản xuất tư nhân và doanh nghiệp nhỏ càng xuất hiện nhiều hơn. Hàng hóa trở nên đa dạng. Những mẫu dép tương tự dép tổ ong được sản xuất nhiều nơi, chứ không còn gắn với một nhà máy duy nhất ở Hải Phòng. Dép tổ ong dần dần trở thành tên gọi của một kiểu dép, biến thành tên chung của một dòng sản phẩm. Người mua không cần hỏi thương hiệu nào, chỉ cần nói: "Nào cho tôi đôi dép tổ ong", người bán sẽ hiểu ngay. Đây chính là dấu hiệu cho thấy một sản phẩm đã ăn sâu vào đời sống đến mức tên gọi của nó trở thành một khái niệm dân gian. Vậy tại sao hơn 40 năm qua thiết kế dép tổ ong gần như không thay đổi? Hãy thử đặt một đôi dép tổ ong kiểu cũ đặt cạnh một đôi đang bán vào năm nay. Điều đáng ngạc nhiên là hình dáng cơ bản vẫn gần như là như vậy. Quai vẫn rộng, vẫn là loạt lỗ, vẫn đế dày, vẫn kiểu dáng rất dễ nhận ra. Trong thế giới công nghiệp, đây là điều không hề bình thường. Điện thoại thay thiết kế liên tục, ô tô vài năm lại đổi mẫu, giày thể thao mỗi mùa lại có một kiểu mới, nhưng dép tổ ong gần như không cần đổi. Lý do rất đơn giản, thiết kế ban đầu đã giải quyết quá tốt nhiệm vụ của nó. Cần thoáng thì có lỗ, cần chịu nước thì vật liệu đã chịu nước, cần rẻ thì cấu tạo cực kỳ đơn giản, cần dễ rửa thì chẳng có lớp vải nào giữ bùn đất, cần bền thì gần như chẳng có bộ phận phức tạp để mà hỏng. Nếu cố cải tiến quá nhiều, cuối cùng lại trở thành một loại dép khác. Vì vậy, dép tổ ong tồn tại bằng một nguyên tắc rất thú vị: cái gì đang làm tốt rồi thì đôi khi chẳng cần thay đổi. Điều đáng nói nhất là dép tổ ong đáng lẽ đã biến mất từ lâu. Khi nền kinh tế Việt Nam phát triển thì nhiều thứ đã xuất hiện, nhưng dép tổ ong vẫn tồn tại. Không những tồn tại mà còn trở thành một thứ biểu tượng. Hình ảnh một người đàn ông Việt Nam mặc áo ba lỗ, quần đùi và đi dép tổ ong gần như trở thành một hình tượng văn hóa đại chúng. Hình ảnh của một ông bố quốc dân. Dép tổ ong xuất hiện trong hoài niệm, xuất hiện ở trong phim, trong những ma mê trên mạng. Thậm chí có người trẻ mua dép tổ ong không hẳn vì thiếu dép, mà vì thấy nó vui, cổ điển và rất Việt Nam. Cái hay của dép tổ ong nằm ở chỗ đó. Ban đầu nó chỉ là một sản phẩm công nghiệp giá rẻ, nhưng qua thời gian, nó tích lũy những kỷ niệm. Một người nhìn dép tổ ong có thể nhớ bố mình, người khác nhớ căn nhà tập thể, người khác nhớ sân trường. Có người nhớ những ngày hè chạy chân đất ngoài đường, rồi đến tối xỏ đôi dép tổ ong đi xem chiếu bóng. Mỗi đôi dép giống như đang mang theo một mảng sống của người Việt Nam qua vài chục năm gần đây. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh
bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.